Đoàn thanh niên xung phong và nạn nhân chất độc màu da cam huyện Tràng Định thăm viện nghĩa trang Trung Bồn. Anh sợ như vậy là sợ cho nó xem nó không nóng ra bỏ ấy. Ở đâu đó? Quay đi. Mình cần phải ghi, tức là ai đi qua cái màn hình cũng được, cái mảng cái chân cái bước hết. Hôm đó cái thằng của anh bên đấy là tao đi sát cái vòng làm. Cái mặt đó. Cái mặt đó. Bây giờ tôi cần nói Tiếp theo, xin trân trọng kính mời đồng chí Dương Thị Minh Huệ dâng hương các anh hùng liệt sĩ. Tiếp theo, xin trân trọng kính mời các quý vị đại biểu trong đoàn lần lượt lên nhận hương, dâng hương các anh hùng liệt sĩ, và sau đó xin mời các bác chúng ta di chuyển đứng hai bên phần mộ để cùng lắng nghe chương trình thuyết minh. Xin kính mời đoàn. Ông Long Xuyên, ông Long Mạnh Hà, ông Hàng Hoạn, bác Hoàng Văn Ngon, và tiếp sau mời tất cả đồng chí lần lượt. Có cái gì mà sắp đầu ba đồng chí vào qua đây nhá. Xin đi đây. Hai bên luôn. Xin trân trọng kính mời quý đoàn chúng ta cùng di chuyển đứng sát về phía hai bên phần mộ để lắng nghe chương trình thuyết minh. Xin trân trọng kính mời đoàn. Mình lên lần lượt á, mọi người lên lần lượt nhận người thắp hương xong người khác vào. Thay mặt Ban Quản lý Khu di tích lịch sử quốc gia Trung Bồn, thuyết minh viên Phạm Thanh Hảo xin được gửi lời chào kính mến, lời chúc sức khỏe. Kính chúc quý đoàn sẽ có một cuộc hành trình tri ân thật là ý nghĩa. Kính thưa đoàn, nơi đoàn chúng ta đang đứng đây là phần mộ của 13 anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong tiểu đội 2 đại đội 317 thuộc tổng đội thanh niên xung phong chống Mỹ cứu nước hy sinh rạng sáng ngày 31 tháng 10 năm 1968 trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, khi tuyến quốc lộ 1A và các tuyến đường biển, đường sông bị địch đánh phá và phong tỏa, thì tuyến đường chiến lược 15A có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng, là yết hầu vận tải nơi chi viện rất người rất của từ hậu phương lớn miền Bắc cho tiền tuyến lớn miền Nam. Nắm được vị trí chiến lược của Trung Bồn, đế quốc Mỹ đã không tiếc bom đạn hủy diệt, hòng cắt đất mạch máu giao thông của ta. Mảnh đất Trung Bồn đã phải oan mình gánh chịu gần 20.000 quả bom các loại và hàng chục nghìn quả tên lửa. Chỉ tính từ tháng 6 đến tháng 10 năm 1968,
Mỗi km ở Trung Bồn đã phải hứng chịu 500 quả bom phá. Với số lượng bom đạn khủng khiếp như vậy, Trung Bồn được ví như là hố bom của miền Bắc. Trong cuộc chiến sinh tử này, 1.240 cán bộ chiến sĩ đã chiến đấu và anh dũng hy sinh. Trong đó, cái này đau đớn và định mệnh đã cướp đi tuổi thanh xuân của cả 13 chiến sĩ thanh niên xung phong. Đó là vào lúc 6 giờ 10 phút sáng ngày 31 tháng 10 năm 1968, khi đang làm nhiệm vụ san lấp hố bom kịp thông đường để đoàn xe quân sự đặc biệt đi vào chiến trường, bất ngờ những tốp máy bay Mỹ liên tiếp trúng bom đạn xuống Trung Bồn. Chúng gầm rú quần thảo liên tục 4 giờ đồng hồ. Trên đoạn đường chỉ có chiều dài 120 mét này thôi, nhưng đã phải hứng chịu 170 quả bom phá. Toàn bộ đội hình tiểu đội 2 bị vùi lấp hoàn toàn trong mịt mù đất đá, khói lửa. Ngự tiếng bom, đồng đội lao ra hiện trường, cảnh tượng kinh hoàng trước mắt. Không có bất kỳ một bóng người nào, mà chỉ thấy toàn những hố bom sâu thẳm. Mặt đất bị bom nát, đất đá, cỏ cây bị xới tung. Đào bới tìm kiếm mòn cả vẹn cuốc, mồ hôi hòa với nước mắt. Những tiếng khóc không thành tiếng, những tiếng kêu không thành lời của đồng đội trong tuyệt vọng. Nhưng cuối cùng chỉ tìm được duy nhất chỉ Trần Thị Thông, tiểu đội trưởng bị vùi lấp dưới hố bom và may mắn còn sống sót. Còn lại 13 chiến sĩ thân thể đã hòa lẫn vào đất đá, cỏ cây Trung Bồn. Tất cả những gì tìm được chỉ là những phần thi thể không còn vẹn nguyên. Bên cạnh hố bom còn nửa phần nón có ghi 2 chữ Tần Dung. Một cánh tay, trên cổ tay còn buộc một chiếc khăn mùi xoa bị bom Mỹ hất tạt vào trong tầng bìa rừng. Trong chiếc khăn mùi xoa có một giấy báo nhập học mang tên Vũ Thị Hiên. Gạt nước mắt, đồng đội đành gom về những mẩu xương thịt trộn lẫn với bùn đất, không biết được của ai lại ai, đành ngậm ngùi đắp cho các chị, các anh một ngôi mộ chung. Cũng chính là điểm mà đoàn các bác đang dừng chân ở đây đấy ạ. Kính thưa đoàn, điều làm chúng ta khắc khoải và nhói đau bởi trận bom định mệnh sáng ngày hôm đó cũng là trận bom cuối cùng, vì chỉ còn ít giờ nữa Mỹ tuyên bố ngừng ném bom miền Bắc. Các chị, các anh hy sinh khi tuổi đời còn quá trẻ. Người ít tuổi nhất là chị Nguyễn Thị Hoài, vừa tròn 17. Người nhiều tuổi nhất cũng chỉ 22 tuổi thôi. 13 chiến sĩ hy sinh thì đã có 8 người hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong nhiệm kỳ 3 năm. Ngày họ hy sinh cũng là ngày làm việc cuối cùng trước khi xuất ngũ. Trong đó có 5 anh chị đã cầm trên tay giấy báo nhập học tại các trường đại học và trung cấp chuyên nghiệp
hai người sẽ về quê để tổ chức làm đám cưới. Họ hồ hởi náo nức nói về ngày mai, ngày hòa bình. Người viết viết ước mơ trên giảng đường, người trở về với đồng ruộng quê hương, xây dựng hạnh phúc gia đình. Nhưng tất cả đều sang giờ. Một lần nữa, kính mời các bác chúng ta cùng hướng ánh mắt về bức bia mộ này, cùng nhìn về chị Đàm Thị Bốn. Những giây phút chỉ cầm trên tay giấy báo xuất ngũ cũng là lúc chị nhận được tin anh trai của mình cũng vừa hy sinh ở chiến trường miền Nam. Ở nhà chỉ còn cha mẹ già, không có ai chăm sóc. Lời hẹn ước cũng đành dang dở với chị Nguyễn Thị Phúc khi người yêu của chị cũng vừa hy sinh ở chiến trường Quảng Trị. Đau đớn xót xa cùng nhìn về câu chuyện tình yêu của anh Cao Ngọc Hòa và chị Nguyễn Thị Tâm. Hai chị đã bí mật yêu nhau suốt 3 năm sống mà đồng đội không một ai hay biết. Đêm liên hoan chia tay, họ mới báo tin mừng. Họ mời bạn bè, mời đồng đội cùng trở về quê để tổ chức làm đám cưới. Ngày họ hy sinh, quê nhà không biết, nên nhà trai đã mang sinh lễ sang nhà gái để tổ chức làm đám cưới cho hai con. Suốt buổi sáng ngày hôm đó, cả hai họ cùng nhìn ra phía ngoài ngõ, ngóng từng giờ, từng phút, đón chờ những bước chân thân yêu của hai người con trở về trong ngày hạnh phúc. Thì 10 giờ họ nhận được tin hai con đã hy sinh ở Trung Bồn. Đường xa hun hút heo mây, Tâm ơi Hòa ơi, hai con nọ về đất mẹ vẫn đưa sông. Anh Hòa ơi, lời hẹn với chị Tâm, nơi chín suối có 100 năm hạnh phúc. Đâu sẽ ruột gan nhìn mẹ cha khóc, xót thương con không nguyên vẹn hình hài. 13 chiến sĩ thanh niên xung phong đã gạt qua bao nhiêu nước mắt, bao nhiêu nỗi nhớ, niềm thương để sống và chiến đấu vì lý tưởng chung của cả dân tộc. Họ đã lấy máu xương, tuổi thanh xuân cao quý của mình để hiến dâng cho Tổ quốc. Tiểu đội mừng vừa mới hôm qua, tin ngừng bắn ngày mai mồng 1. Nếu như không có ngày 31, em vỗ về lời ru à ơi. Xin chân thành cảm ơn các bác đã lắng nghe về phần thuyết minh tại phần mộ của 13 chiến sĩ thanh niên xung phong đại đội 317. Thay mặt Ban Quản lý Khu di tích lịch sử quốc gia Trung Bồn, xin được cảm ơn tình cảm của đoàn đã về viếng thăm Trung Bồn trong buổi sáng ngày hôm nay để cùng thắp cho các anh, các chị những nén tâm nhang ấm lòng những người đã khuất. Và tiếp tục cuộc hành trình tri ân, xin trân trọng kính mời đoàn chúng ta cùng di chuyển lên nhà tưởng niệm để tiến hành dâng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Xin chân thành cảm ơn.